Nhạc sĩ Trịnh Việt Cường qua đời tại Mỹ. Thông tin nhạc sĩ Trịnh Việt Cường đã qua đời tại Mỹ khiến nhiều nghệ sĩ Việt bất ngờ và tiếc nuối. Ông hưởng dương 74 tuổi, được biết tang lễ của nhạc sĩ Trịnh Việt Cường sẽ diễn ra tại Mỹ. Gia đình của nhạc sĩ còn mong muốn những người đến thăm viếng sẽ dành tiền mua vòng hoa, cúng điệu đóng góp vào quỹ từ thiện, gửi tới chùa có các hoàn cảnh khó khăn. Trước sự ra đi của nhạc sĩ, diễn viên Trịnh Kim Chi bày tỏ sự thương tiếc, vĩnh biệt anh Trịnh Việt Cường, cầu nguyện linh hồn anh sớm về với cõi lành, thành kính phần ưu cùng gia đình anh. Nhạc sĩ Trịnh Việt Cường trước đây là ca sĩ của đoàn ca nhạc kịch Bông Hồng với nghệ danh là Quốc Cường. Nhạc sĩ Trịnh Việt Cường ghi dấu ấn với khán giả qua các sáng tác nhiều thể loại, từ những bài hát quê hương đến những ca khúc về tình yêu đôi lứa như Thương Mẹ Việt Nam, Tiếng Nhạn Kêu Sương, Đường Về Quê Xưa, Nhật Ký Chọc Con, Thương Về Sài Gòn.